mạt Pháp mạt kiếp là khi nào? Thời mạt Pháp là khi đạo đức nhân loại bại hoại, thiên tai thường xuất hiện, dịch bệnh hoành hành, cũng là lúc thần Phật hạ thế cứu độ thế nhân. Nếu vũ trụ thuận theo quy luật thành trụ hoại diệt, thì con người sinh ra có sinh lão bệnh tử, đó là quy luật trường tồn bất biến của thiên thường. Đức Phật Thích Ca đã nói đến thời kỳ mạt Pháp rằng nhân loại sẽ đến thời kỳ mạt kiếp. Vậy thời kỳ mạt Pháp mạt kiếp đến khi nào? Đức mẹ Maria rơi lệ tháng 8 năm 2020, thị trấn Camiano nhỏ bé ở miền nam nước Ý, qua một đêm bỗng trở nên nổi tiếng khắp mạng Internet. Nguyên nhân vì tượng Đức Mẹ ở quảng trường thị trấn rơi lệ. Hơn nữa, nước mắt chảy ra giống như máu và có màu nâu, được gọi là Blood Tears. Bức tượng được xây dựng năm 1943, một quả bom thả xuống quảng trường lúc đó bất ngờ không phát nổ. Người dân thị trấn tin rằng Đức Mẹ Đồng Trinh đã che chở cho họ, nên họ đã dựng pho tượng tuyệt đẹp này để tưởng nhớ. 77 năm qua, dưới sự trông nom của thị trấn này luôn được bình yên vô sự. Bức tượng Mẹ Thiên Chúa ở nhà thờ Thánh Michael rơi lệ. Thực tế đây không phải là lần đầu tiên trên thế giới xuất hiện hiện tượng này. Trước đó không lâu ở Urotsovo, một ngôi làng hẻo lánh của Nga, cũng đã từng xảy ra hiện tượng tương tự. Ngày 8 tháng 2 năm 2020, bức tượng Mẹ Thiên Chúa ở nhà thờ Thánh Michael đã được xây dựng vào thế kỷ 18 cũng bất ngờ rơi lệ. Nước mắt lăn dài trên khuôn mặt bức tượng, đôi mắt to vô tư dường như ẩn chứa đầy u sầu và buồn bã. Từ đó cứ 2 ngày một lần bức tượng lại rơi lệ. Hiện tượng này diễn ra trong thời gian dài. Tượng thánh rơi lệ được coi là thần tích. Phát hiện tượng thánh rơi lệ đã củng cố ý niệm của các mục sư và những tín đồ. Họ cho rằng đây là thần tích. Việc thánh tượng rơi lệ là điềm báo trên thế giới sẽ xảy ra sự thay đổi lớn hoặc sự kiện nguy hiểm, ví dụ như thiên tai hay chiến tranh. Những giọt nước mắt đẫm máu biểu thị khảo nghiệm to lớn sắp xảy ra. 2 năm sau nhìn lại, phải chăng vì báo đã thực sự chính xác? Thực tế, kể từ năm 1991, hiện tượng các bức tượng thánh rơi lệ đã xuất hiện rộng rãi ở Nga. Sau khi bước sang thế kỷ 21, lại càng thường xuyên xuất hiện ở nhiều nơi trên thế giới. Năm 2004 là tượng Chúa Hài Đồng ở một làng chài nhỏ miền nam Philippines. Năm 2007 là tượng Chúa Hài Đồng tại một nhà thờ ở Texas. Năm 2018 là tượng Đức Mẹ Đồng Trinh trong một nhà thờ ở Tây Bắc Argentina. Lạc Sơn Đại Phật nhắm mắt và rơi lệ. Tại Trung Quốc, hiện tượng này cũng tương tự xuất hiện với bức tượng Lạc Sơn Đại Phật. Lạc Sơn Đại Phật là một bức tượng Di Lặc ngồi ở ngã ba sông ở phía đông thành phố Lạng Sơn, tỉnh Tứ Xuyên, Trung Quốc. Tượng cao 71 mét, được gọi là núi, là một pho tượng Phật. Phật là một ngọn núi. Pho tượng Phật được xây dựng cách đây hơn 1.200 năm. Đây là tượng Phật được tạc bằng đá lớn nhất trên thế giới. Bức tượng Phật Di Lặc này đã nhiều lần nhắm mắt khóc. Lần nhắm mắt đầu tiên vào năm 1962. Vào thời điểm đó, Trung Quốc xảy ra nạn đói do có người gây ra. Đại Phật ngồi bên sông nhìn thấy vô số thi thể trôi theo dòng chảy mỗi ngày và đột nhiên nhắm mắt. Người dân địa phương cho rằng Đại Phật không thể nhẫn chịu nổi khi nhìn thấy cảnh tượng này nên không muốn nhìn tiếp. Tuy nhiên, tượng Phật nhắm mắt bị coi là điềm chẳng lành, chính phủ lập tức cho người tu sửa. Thế nhưng sau khi tu sửa, tình hình nạn đói vẫn không được cải thiện, Đại Phật lại nhắm mắt nhanh chóng. Lần này còn rơi lệ, đó là vào năm 1963, chính phủ Trung Quốc lại chi thêm 40 triệu nhân dân tệ để làm sạch tượng Phật, nhưng vẫn không thể xóa sạch vệt nước mắt rõ rệt trên tượng. Tháng 7 năm 1976, một trận động đất mạnh 7,8 độ Richter đã xảy ra ở Đường Sơn, khiến hàng trăm nghìn người thiệt mạng. Sau trận động đất, người dân ở Tứ Xuyên thấy là Sơn đài tượng Phật với vẻ mặt tức giận nhắm mắt lại khóc. Lần cuối cùng bức tượng rơi nước mắt là vào năm 1994. Vào ngày 7 tháng 6, một chiếc tàu du lịch đi của trước tượng Phật. Nhiều du khách trên thuyền nhìn thấy bức Đại Phật đã khóc.
nước mắt rơi thành từng dòng. Đại Phật rơi lệ là vì ai? Điều thú vị là chính phủ hiếm khi xuất hiện để đính chính tin đồn về tượng Phật nhắm mắt. Cũng có thể có quá nhiều người đã nhìn thấy kỳ quan này qua những bức ảnh chụp. Tuy nhiên, các nhà khoa học đã đưa ra lời giải thích cho rằng hiện tượng mắt nhắm nghiền là do ô nhiễm môi trường, một lượng lớn mưa axit đã có ma sát tượng Phật dẫn đến quá nhiều vệt sắc tố trên mí mắt của tượng Phật. Vì thế trông giống như tượng Phật đang nhắm mắt. Và giải thích này, người nhân từ nhìn thấy lòng nhân từ, người khôn ngoan nhìn thấy sự khôn ngoan. Tuy nhiên trong dân gian vẫn có ý kiến khác về hiện tượng này. Những ai am hiểu lịch sử đều biết rằng những dị tượng là một lời cảnh báo từ thiên thượng. Từ cổ tới nay đều là như vậy. Tượng Phật ở Lạc Dương rơi lệ, báo hiệu kiếp nạn. Vào thời Nam Bắc Triều trước đây, Lạc Dương là thủ phủ của nhà Bắc Ngụy. Trong thành phố có chùa Bình Đẳng. Trong chùa có một bức đại tượng Phật rất trang nghiêm. Vào những năm cuối cùng của triều đại Bắc Ngụy, bức tượng Phật này đã rơi nước mắt 3 lần trong 4 năm. Sau mỗi lần rơi nước mắt, thành phố Lạc Dương đều trải qua một kiếp nạn lớn. Lần đầu tiên tượng Phật rơi lệ, người dân Lạc Dương đều chạy ra xem. Ngay sau đó quân nổi dậy tiến vào thành phố, khiến vô số người thương vong. Tượng Phật rơi nước mắt lần thứ hai. Mọi người đều nửa tin nửa ngờ. 2 tháng sau thành phố Lạc Dương lại bị cướp phá. Lần thứ ba khi tượng Phật rơi nước mắt, mọi người đều thông báo cho nhau và lo lắng như lửa đốt. Quả nhiên không lâu sau quân đội lại tiến vào thành phố. Người ta nói lấy lịch sử làm gương thì mới biết được thăng trầm. Vì vậy khi trên thế giới xuất hiện hiện tượng Phật rơi lệ, khó tránh khỏi việc một số người sẽ nói có lẽ là thế giới sắp có sự thay đổi lớn. Thời mạt Pháp mạt kiếp là khi nào? Kinh Đại Thừa Phật giáo nhìn nhận Phật Pháp của Thích Ca Mâu Ni lưu truyền tại thế gian đều trải qua 3 thời kỳ. Thời kỳ chính Pháp, thời kỳ tự Pháp và thời kỳ mạt Pháp. Đến thời kỳ mạt Pháp, nhân loại bắt đầu rơi vào đi lệch với Phật Pháp, cho đến cuối cùng khi Pháp mà Thích Ca Mâu Ni truyền không thể khởi tác dụng cứu độ thế nhân, nhiều người sẽ bị diệt vong. Đây chính là thời kỳ mạt Pháp. Về việc khi nào bước vào thời kỳ mạt Pháp, trong kinh Phật cũng có những cách nói khác nhau. Cũng có người nói từ 1000 năm trước, cũng có người nói từ 500 năm trước. Tuy nhiên dù tính toán thế nào thì thế kỷ 21 hiện nay đều thuộc về thời kỳ mạt Pháp. Hơn nữa còn rất có thể là thời kỳ mạt Pháp mà kiếp cuối cùng. Thời mạt Pháp là khi đạo đức thế nhân bại hoại. Ở trong Đại Tạng Kinh của Phật giáo có một thiên Phật thuyết Pháp diệt tận kinh, ghi chép dự ngôn về tương lai khi Đức Phật Thích Ca Mâu Ni Niết Bàn rời khỏi thế gian. Lúc đó Ngài nói, vào thời kỳ mạt Pháp mạt kiếp, Phật Pháp mà ông truyền sẽ bị tiêu vong. Người gọi xã hội nhân loại thời kỳ đó là ngỗ nghịch, chọc thế ma đạo hưng thịnh. Lúc này ma tắc sa môn, phun loạn. Đạo đức là ma quỷ chuyển thế xuất gia đến chùa giả tu hành, phá hoại Pháp của Ngài. Lúc ấy sẽ bại hoại đến mức độ nào? Chính là áo cà sa có ngũ sắc sặc sỡ, uống rượu, ăn thịt, sát sinh, tham vị, không có tâm từ bi, hơn nữa còn có ghen tức đố kỵ lẫn nhau. Đây là lời Đức Phật Thích Ca Mâu Ni giảng cách đây hơn 2500 năm. Nó chân thật như cảnh tượng ở một số ngôi chùa hiện tại, dấu hiệu bất thường của thời kỳ mạt Pháp mạt kiếp. Lúc này trong xã hội nhân loại sẽ xuất hiện nhiều dấu hiệu bất thường. Trước hết thời tiết diễn biến thất thường, thiên tai thường xuyên xuất hiện, hạn hán lũ lụt nhiều nơi, ngũ cốc không chín, dịch bệnh hoành hành, người chết nhiều. Nhìn lại trận đại dịch 2 năm qua vẫn chưa lắng xuống, có thể thấy Đức Phật Thích Ca dự đoán như thần. Thứ hai, đạo đức xã hội dần dần trượt dốc, nhân dân cần khổ huyền oan khắc phạt, bất thuận đạo lý, giai tư nhạc loạn. Ác nhân chuyển đa như hải chung xa, thiện giả thầm thiểu nhược nhất nhược thị, quan tham nhũng hoành hành, kẻ gian ác lộng quyền. Mọi người tìm niềm vui trong hỗn loạn, không còn thấy thiện là đẹp. Đây chẳng phải cũng là quan cảnh trên thế giới hiện nay.
Thầm ý kỳ diệu hơn nữa, Đức Phật còn đề cập rằng thời gian ngày càng nhanh hơn, nhật nguyệt chuyển đoạn, nhân mệnh chuyển xúc, tứ thập đầu bạch. Những năm gần đây, mọi người có cảm thấy thời gian đang trôi qua rất nhanh, dường như chưa làm được việc gì thì trời đã tối. Trong nháy mắt tóc đã bạc, khi Phật Pháp bước vào thời kỳ hoại diệt, xuất hiện loạn giải Phật Pháp. Năm đó sau khi Thích Ca Mâu Ni nhập Niết Bàn, Đại Ca Diếp kế thừa y bát của Ngài. Sau khi Đại Ca Diếp Niết Bàn, thay thế ông là một đệ tử khác của Đức Phật, là Đại đệ tử A Nan. Năm đó khi A Nan 120 tuổi, ngày nào ông nghe thấy một vị tăng nhân trẻ tuổi đang rất thành kính niệm kinh: Nhược nhân sinh bách tuế, bất kiến thủy lão hạt, bất như sinh nhất nhật, nhi đắc năng kiến chi. Nghĩa là nếu sống lâu 100 tuổi mà không thấy chim hạt nước già, thì không bằng sống một ngày mà có thể nhìn thấy được. A Nan nghĩ kỹ và cười lớn. Đây vốn là một câu kệ của Thích Ca Mâu Ni, nguyên gốc là: Nhược nhân sinh bách tuế, bất giải sinh diệt pháp, bất như sinh nhất nhật, nhi đắc giải liễu chi. Nghĩa là nếu sống lâu 100 tuổi mà không hiểu được pháp sinh diệt, thì không bằng sống một ngày mà có thể thấy được pháp sinh diệt. Không biết tại sao ba chữ sinh diệt pháp lại trở thành một loài chim hạt hoang dã ở bờ nước. Tôn giả A Nan đã chân thành giúp vị tăng nhân trẻ sửa lại câu kệ cho đúng. Không ngờ vị tăng nhân sau khi nghe thấy liền tỏ một cách khó chịu rằng: Tôn giả A Nan đã già, trí nhớ giảm sút, những gì ta nói không sai. Đến thời mạt Pháp, ít người thật sự hiểu được Phật Pháp. Sau khi nghe lời sư phụ, vị tăng nhân trẻ đến thưa lại với tôn giả A Nan. Ông đều đã đạt nguyên gốc những câu kệ của Đức Phật cho mọi người, nhưng họ vẫn cố chấp muốn gì làm đấy. Mới có mấy chục năm kể từ khi Đức Phật Thích Ca nhập Niết Bàn, đã có nhiều người hiểu sai về Phật Pháp như vậy. Trong lòng vị tôn giả cảm thấy thất vọng. Ông rất nhớ sư phụ và các đại đệ tử đã viên tịch. Ông cũng không còn luyến tiếc thế gian này. Vì vậy chẳng bao lâu sau, ông cũng đã nhập Niết Bàn. Pháp của Thích Ca Mâu Ni không được ghi lại với dạng văn bản khi Ngài giảng Pháp trên thế gian. Các nhà sư học Phật Pháp dựa trên trí nhớ và sự hiểu biết của chính họ. Khi Thích Ca Mâu Ni còn tại thế, các đệ tử có thể thỉnh cầu sư phụ tôn kính của họ nếu chưa hiểu rõ. Tuy nhiên sau khi Thích Ca nhập Niết Bàn, các vị sư phụ phải thu thập bằng cách ghi nhớ tập thể. Họ phải thảo luận mất hàng trăm năm để tổng hợp lời giảng của Đức Thích Ca Mâu Ni khi Ngài còn sống. Đến thời mạt Pháp thật khó cứu độ chúng sanh, vì bản thân Thích Ca Mâu Ni không tham gia chỉnh lý nên sẽ không tránh khỏi sai sót trong buổi tập kết, như lời gốc của ông đã không được ghi lại đầy đủ. Bây giờ hơn 2.500 năm sau, trong quá trình phiên dịch và diễn giải, có bao nhiêu bản kinh có thể bị hiểu sai hoặc thậm chí bị giả mạo. Phật Pháp vẫn còn đó, nhưng ngày càng ít người có thể thực sự hiểu Phật Pháp. Đây là một trong những lý do Thích Ca Mâu Ni nói rằng vào cuối thời kỳ mạt Pháp, Pháp của ông không thể cứu độ chúng sanh. Sở dĩ câu chuyện của tôn giả A Nan được lưu truyền cũng có thể là do các vị sư trong quá khứ đã nhìn thấy một số hiện tượng trong thời kỳ mạt Pháp. Câu chuyện này chia sẻ để nhắc nhở mọi người. Khi Phật Pháp bước vào thời kỳ hoại diệt, nếu ai đó luận giải Phật Pháp đừng dễ bị mê muội. Vậy khi đến thời kỳ mạt Pháp, mạt kiếp sẽ như thế nào? Trời long đất lở nhưng loài sẽ biến mất phải không? Thích Ca Mâu Ni nói, trong Phật thuyết Pháp diệt tận cũng có ghi chép lại lời của Đức Phật: khi Pháp ta diệt ví như đèn dầu sắp tắt, ánh sáng lóe lên sau đó liền diệt. Khi Pháp ta diệt cũng như đèn tắt, khó mà trách được. Để như sau đó mấy nghìn vạn năm, khi Di Lặc hạ thế làm Phật, thiên hạ thái bình, độc khí toàn tiêu. Phật Thích Ca Mâu Ni đã nói đến một cứu cánh cho toàn nhân loại ngày nay, đó là khi chuyển luân Thánh Vương. Trên thiên thượng còn gọi là Pháp Luân Thánh Vương, cũng xưng là Di Lặc, một vị Như Lai với thần thông tối quảng đại, năng lực lớn nhất trong vũ trụ, rồi sẽ hạ thế truyền Pháp, độ hết thảy chúng sinh các giới.
xuất phát từ lòng từ bi với con người. Phật Thích Ca Mâu Ni đã đưa thiên cơ trọng yếu này vào các dự ngôn minh sát. Ngài lấy đó khải thị người đời sau phải sáng suốt để tự thoát khỏi kiếp nạn, hướng về kỷ nguyên mới của lịch sử. Mong rằng những ai hữu duyên có thể tìm và đắc được cơ duyên ngàn năm có một để có thể thoát khỏi thời kỳ mạt Pháp này.